Chào Ly nha, mới dậy hả? Nè, bà có bắt trái cây cho Ly nha. À, thích không? Ừ? Thích quả nào? Hai bà làm cho Ly một cốc sữa chua nhé, trái cây nhé. Được không? Rồi con bỏ đây đi. Bỏ xuống, rồi đi lên đây. Đi lên đây. Rồi, đúng rồi. Ai ngoan nè, ai ngoan nè. Ai ngoan nè, à, Ly ngoan đúng không? Đi vào đây nhé. Ly chào. Chào. Đi đâu đến đấy? Ừ. Đây vào đây ha. Trên này là ba để cắt không được trèo lên nhé. Được chưa? Chào nhé. Sao? Này nguyên vỏ luôn nhỉ. Chờ tí nha. Bỏ đây nhé. Đây Ly này. Bỏ đây này. À đúng rồi. Đúng rồi, Ly giỏi quá nhỉ. Đây đây Ly. Ngon không? Ừ. Thôi không được thế đâu. Không được như thế đâu. Đúng rồi. Bây giờ ba tìm cho Ly trái nho nhé. Đấy. Ừ, đây nữa.
hai trái luôn nha. Đi giỏi quá nhỉ. Vậy thì ba thưởng thêm cho đi quả này nhé, dâu này ha. Xích tay ra này, xích tránh xích ra này, ba nhìn thấy gì đấy, đúng rồi, xích ra một bên này. Đây đấy, con tự làm của mình đi, đúng rồi, thao và ăn nhé. Ngon quá hả? Đây. Ừ, đúng rồi. Rồi. Thêm vào đây nhé. Đây nhé. À. Ngồi bình tĩnh nhé. Đây. Ok kìa. Ừ. Thêm vào nữa nhé. Đây. Đây con. Được không? Ta quả nó đều nhé. Đây này bỏ đây ha. Căng bỏ đây. Ừ. Hết rồi. Giờ sao? Giờ sao? Hết sữa chua rồi. Bây giờ đi đi mua sữa chua cho ba nhé. Nha. Đi đi mua sữa chua nhé. Thằng đi đi. Có xuống đấy chúng bạn kìa, chúng bạn lấy túi đi. Chúng bạn lấy túi đựng mua sữa chua đi. Đúng rồi, xuống đi không? À đây nè, đây cho ba này, giỏi lắm. Đưa cái túi ra, đưa cái túi ra. Đưa cái túi đây. Ừ, đúng rồi. Để ba xếp này thêm tí nữa nhé. Này lên rồi nó bầu nhé. Thôi ngồi đi, ngồi chờ xíu đi. Chờ đợi một tí nó mới ngon nhé Linh nhá. Đúng chưa? Này nó dư quá rồi nhỉ. Nha. Thử bỏ đây không? Ừ. Thử bỏ đây không? Này. Thêm nhé. Đi ngồi đúng nào. Đúng rồi. Chuột chả ngon quá ha. Nha.
Giờ nó xuống đi. Đi ra bàn đi. Đi đi. Đây này, vào đây lấy cái thiền con. Đúng rồi, lấy thiền đi. Dạ đó. Rồi, trời ơi, bội vậy hả? Bội quá hả? Đúng rồi, đây. Và để giấy cho đi nhá. Cho thêm dưa hấu này. Đúng rồi, phải ăn như vậy nhá, đúng rồi đấy. Rồi, vừa nói xong câu trước câu sau rồi. Câu trước câu sau Ly quên rồi. Sai Ly, sai rồi, quay lại. Xem đi ăn hỗn cỡ nào. Ăn siêu hỗn rồi.